Giả chết đi. Giấy chứng tử và giấy chứng nhận hỏa táng đều ở đây. Các bạn xem đi, cái này không thể làm giả được. Sau khi nhìn thấy giấy chứng tử, sắc mặt Triệu Hắc Long lập tức chìm xuống. Vốn tưởng một tay này đến bắt được, không bao giờ nghĩ đến, nhưng người đó đột nhiên chết, nhưng hắn nhanh chóng phản ứng lại, lập tức ánh mắt ác độc nhìn về phía tôi. Bạn là chồng của Lưu Thiến Thiến, vậy món nợ này là món nợ chung của hai người. Kể từ khi anh ấy chết, lẽ ra phải do bạn trả lại. Nói đi. Một đám tiểu đệ liền trực tiếp hướng ta vay tới đây. Thấy rồi. Hai người Dương Tiếu lập tức bảo vệ tôi ở phía sau. Ôi, còn có người giúp đỡ nữa. Chỉ có hai người này sợ là không bảo vệ được ngươi. Trả tiền ngay, nếu không đừng trách chúng tôi không khách sáo. Thằng khốn này dám đánh tôi. Tại sao bạn Số tiền không trả này lại phải để cho anh ta trả lại? Chính vì hắn mà thằng khốn đó chết. Hắn nhất định phải chuộc tội. Đừng không biết tốt xấu, những gì bạn trả lại không phải là tiền, đó là cuộc sống. Anh nợ gia đình chúng tôi, thật là một lũ sói mắt trắng. Ăn của tôi, uống của tôi. Bây giờ có việc gì thì cứ ném lên đầu tôi. Nói người thân, bạn vẫn là mẹ của Lưu Thiến Thiến. Cậu nói gì thế? Thiến Thiến đã cưới bạn rồi, nước đổ ra từ con gái đã kết hôn. Chuyện này liên quan gì đến chúng ta? Đúng vậy, anh có còn là đàn ông không? Thiến Thiến chết vì anh, bạn không thể chịu trách nhiệm một chút. Món nợ này bất kể là hợp lý hay hợp pháp, bạn phải trả lại. Anh ơi, đừng đấu tranh nữa. Tôi cũng biết một chút. Đây là món nợ chung của vợ chồng bạn, trừ khi anh chết, đến lượt gia đình anh ấy trả lại. Đừng trách tôi không nhắc nhở cô. Hôm nay nếu tôi không thấy tiền, vậy thì bạn sợ là không thể hoàn chỉnh ra khỏi đây rồi. Cô nói đúng. Món nợ này đúng là tôi phải trả. Đúng vậy không? Thứ ba, bạn yên tâm. Làm ơn, tôi sẽ chăm sóc tốt. Sau này ta cho phép hắn gọi người một tiếng. Bố bị thái độ này không phải mọi người đều đỡ rắc rối sao? Nói đi anh bạn, anh định xử lý như thế nào? Trả lại tiền không phải là vấn đề lớn, nhưng đây là ta sợ là không làm chủ được. Đùa tôi à? Đừng vội, chủ yếu là tôi nợ quá nhiều tiền. Tôi muốn trả lại cho bạn trước, chỉ sợ các chủ nợ khác không giống nhau. Tôi nhìn người đàn ông đầu chọc trước mặt với vẻ mặt máu me. Lý do để treo cổ anh ta như thế này là vì vừa canh gác bên ngoài. Anh trai gửi tin nhắn, nói là nhìn thấy rất nhiều nhóm thu tiền đã đến bên này rồi. Như vậy một cái chó cắn chó vui vẻ. Tôi không muốn bỏ lỡ. Ý anh là sao? Bạn nhìn lại phía sau không phải là biết rồi sao? Lạc Lão Tam là ai? Dám nợ tiền của lão tử không trả. Hôm nay tao phải làm mày. Gã đầu chọc nhìn mục đích vốn trống rỗng. Trong một thời gian, tất cả đều là người. Cái này một cái dựa vào thu nợ để kiếm sống. Tất cả đều xem ngu ngốc. Chuyện gì thế này? Mày nợ cái quái gì vậy? Không rõ nữa, dù sao cũng mượn rất nhiều. Hình như là hơn 80 triệu. Không, phía sau lại mượn mấy chục cái nữa. Bây giờ hẳn là có hơn 100 triệu. Cái gì rồi? 100 triệu? Lời này vừa ra, không chỉ mọi người ở đây đều ngạc nhiên. Ngay cả Triệu Hắc Long tự hứa đã nhìn thấy đại thế không khỏi hít một hơi lạnh. Nhưng với tôi, càng nhiều người đến, tôi cảm thấy càng an toàn. Dù sao cũng không ai ngốc đến mức giết chết thần tài. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm. Chỉ là 100 triệu. Vì vậy, nếu bạn muốn tôi trả lại tiền, bạn có thể phải lấy số và xếp hàng trước. Thằng nhóc ngươi lại vay nhiều tiền như vậy. Sao anh làm được vậy? Chết tiệt. Tôi đã thấy những kẻ kiêu ngạo, chưa từng thấy ai kiêu ngạo như vậy. Đã vay tiền của chúng tôi và thách thức chúng tôi. Tôi nghĩ thằng nhóc này cố tình gọi chúng tôi đến đây. Hắn muốn gì? Chỉ để cho chúng tôi biết. Hắn nợ rất nhiều tiền, không đến 100 triệu. Thằng nhóc này thật là tàn nhẫn, nhưng số tiền này phải được trả lại. Hắn nợ chúng ta nửa triệu. Tôi đến trước, gã này nợ chúng ta 1 triệu. Lại còn dám khiêu khích mắng chúng ta. Hôm nay không nói với tôi chưa xong với anh ta. Nhìn hàng chục người của đội cứu hỏa mắng chửi ở đó, bóp chặt trái tim tôi không chỉ không có một chút bối rối, ngược lại là cảm giác có chút tối mát mẻ. Sau khi Tôn Yến nghe được tin này, trực tiếp chết lặng. 100 triệu, hắn nằm mơ cũng chưa từng mơ thấy nhiều tiền như vậy. Lạc Lão Tam, những gì cậu nói đều là thật sao? Bạn thực sự đã vay 100 triệu đô la? Tất nhiên là thật. Bạn không thấy nhiều người đòi nợ đứng đó sao? Tiền thì sao? Tiền đâu rồi? Tất nhiên là tôi có tiền. Giọng tôi vừa rơi xuống, ánh mắt của Tôn Yến khoảnh khắc cảm giác sáng hơn nhiều so với trước đây. Con gái tôi cưới anh nhiều năm như vậy, tiếp nối gia đình cho bạn, không có công lao cũng có vất vả. Bạn như vậy 100 triệu này tôi chỉ cần một nửa. Quá đáng đi anh ơi. Năm đó bạn có thể cưới Thiến Thiến. Tôi đã nói rất nhiều điều tốt đẹp cho anh. Giờ anh giàu thế rồi, cho tôi mượn một chút được không? Tôi không muốn nhiều, 5 triệu là được rồi. Theo lý thuyết cũng không phải là không thể. Dù sao tiền này cũng dễ đến, nhưng tiền của tôi cũng có hạn. Tôi chỉ có thể cho một trong hai người. Cho ai? Các bạn tự thương lượng đi. Trương Lệ Lệ, bạn là người ngoài ở đây làm gì? Tôi và Thiến Thiến giống như chị em, sao lại là người ngoài? Nếu không phải tôi, làm sao cô ấy có thể tìm được người chồng tốt như vậy? Đừng nghĩ là tôi không biết, các người luôn bắt nạt Lạc ca. Con rể, anh cho tôi 20 triệu như thế này. Tôi không trách anh chuyện trước đó. Sau đó chúng tôi vẫn là gia đình. Lạc ca đưa cho tôi đi. Cứ đưa cho tôi, cô muốn tôi làm gì cũng được. Đồ con gái. Dám công khai quyến rũ người đàn ông của Thiến Thiến. Xem ta không giết ngươi. Nói đi. Một giây sau, hai người phụ nữ đánh nhau. Cảnh tượng kỳ lạ này trực tiếp là làm cho tất cả mọi người ở đây đều nhìn chết lặng. Nhưng rất nhanh có người phản ứng lại. Đừng đánh nữa. Chẳng lẽ còn không thấy hắn đang đùa các ngươi sao? Con trai, nếu con có tiền, vậy thì trả lại cho tôi trước đi. Đừng trách tôi không nhắc nhở cô. Những gì bạn nợ là cho vay nặng lãi. Hôm nay không trả lại, lần sau sẽ là 20 triệu. Bạn tự cân nhắc nhé. Tại sao phải trả lại cho bạn trước? Hắn nợ chúng ta tiền thì phải trả cho chúng ta. Đúng vậy, số tiền vay từ chúng tôi sẽ trả lại cho bạn. Mày muốn ăn gì hả?
hôm nay không trả lại số tiền này cho chúng tôi. Không ai muốn dễ dàng cả, nhìn cách họ tức giận. Ta cười nhạt dựa vào bản lĩnh mượn tiền. Tại sao tôi phải trả lại? Và tôi hỏi bạn, tôi có quá hạn không? Sau khi nghe tôi nói, cảnh tượng ồn ào ban đầu lập tức yên tĩnh lại, bởi vì theo thỏa thuận, tôi còn cách thời gian trả tiền lần đầu tiên kém hơn nửa tháng nữa, đơn giản là không quá hạn. Vậy, trong lúc nhất thời mọi người đều nhìn tôi chằm chằm. Nhưng sớm thôi, có đầu óc tương đối linh hoạt nghĩ đến cái cớ. Bạn đã bị công ty chúng tôi đánh giá là người dùng có nguy cơ cao. Chúng tôi đang tiến hành xử lý ngừng lỗ. Vâng, rõ ràng là bạn không muốn trả lại. Chúng tôi có quyền thu hồi tiền gốc sớm. Đúng vậy, lãi suất chúng tôi không cần nữa. Bây giờ chỉ cần trả lại tiền gốc của chúng tôi là được. Miễn là tôi chưa quá hạn. Đây là đơn phương vỡ nợ. Tôi hoàn toàn có thể không chấp nhận. Nhưng hôm nay tôi có tâm trạng tốt. Bạn có thể trả 10 triệu trước. Về phần trả cho ai trước? Nếu không các bạn thương lượng. Con trai, còn nghĩ chúng ta là hai người phụ nữ ngu ngốc đó sao? Còn muốn chơi chúng ta? Hôm nay nếu không trả khoản vay nặng lãi nợ tôi, tao sẽ bẻ gãy chân mày. Nếu anh muốn nói vậy, vậy thì đừng nghĩ đến việc lấy một xu nào từ tôi nữa. Còn chân tôi, phải xem ngươi có bản lĩnh đó không? Nói xong tôi cầm điện thoại lên gửi một tin nhắn. Theo sát không xa lập tức liền chuyển đến một lúc bàn tay chân gọn gàng. Mọi người nhìn lại, chỉ thấy một số lượng lớn người đàn ông mạnh mẽ được trang bị về phía họ. Nhìn thấy trận này, người đàn ông đầu chọc có kinh nghiệm ngay lập tức nhận ra những người này không phải hắn có thể chọc nổi, lập tức sắc mặt liền tối sầm lại. Đủ cứng rắn rồi, đi thôi, đừng vội, ý anh là sao? Đồ đầu lợn. Bạn không thể tìm tôi để trả lại tiền. Không phải còn có hắn sao? Công ty của tôi vẫn còn trong tay hắn. Hơn nữa hắn còn là mẹ của Lưu Thiến Thiến. Cô hiểu ý tôi chứ? Lạc Lão Tam, đừng nói lung tung. Đó là chuyện của hai người, không liên quan gì đến tôi. Các anh em, đưa anh ta đến đây. Gọi cảnh sát đi. Tôi nói cho anh biết, hôm nay tôi không thấy tiền. Ngươi cứ chờ tay gãy chân đi. Con rể tốt của tôi không cần tiền của anh nữa, miễn là bạn trả lại 10 triệu này là được rồi. Chuyện phía trước chúng ta sẽ lật lại bài viết được không? Lúc này Tôn Yến vô cùng bối rối. Hắn làm sao cũng không nghĩ tình hình sẽ đảo ngược nhanh như vậy. Chỉ một lát thôi, nợ không chỉ không thể đổ lên người tôi, thay vào đó, anh ta trở thành một người con trai. Con có chắc là không trả tiền cho anh ta không? Tôi thật sự muốn làm. Lưu Thiến Thiến đã chết rồi. Tôi không liên quan gì đến anh ta nữa. Cậu tùy ý nhé. Ta muốn xem người có thật sự máu lạnh như vậy không? Làm đi, theo lệnh của gã đầu trọc. Cậu bé với cây gậy bóng chày, không chút do dự, rồi vung qua khóc chân của Tôn Yến. Theo sát, một tiếng gãy xương vang lên. Một khoảnh khắc, cảm giác đau đớn xé tim nứt phổi xông thẳng vào thiên linh nắp của Tôn Yến. Hắn còn chưa kịp phản ứng, tôi ngã xuống đất và bất tỉnh. Và ngay lúc này, bốn phía đột nhiên vang lên tiếng còi báo động chói tai. Những người nghe thấy âm thanh đột nhiên bối rối. Mẹ nó còn dám báo cảnh sát. Chờ cho tôi. Đi thôi. Trương Lệ Lệ giúp tôi mang lời nhắn cho Lưu Thiến Thiến. Trốn được ngày đầu tiên, trốn không được 15, hãy để anh ấy tự làm. Cậu đang nói gì vậy? Thiến Thiến đã chết rồi, ngươi có chuyện tự mình đi nói với hắn đi. Vậy thì chúng ta chờ xem nhé. Nói đi, tôi nhìn chằm chằm vào Trương Lệ Lệ với khuôn mặt đẫm máu. Điều này khiến Ben có lương tâm tội lỗi, đột nhiên cảm thấy lưng mình lạnh buốt. Vậy, quay người liền vội vàng chạy trốn khỏi nơi này. Và phía bên kia, lợi dụng giả chết thoát thân Lưu Thiến Thiến đang nằm trong vòng tay người yêu, vẫn ở đó suy nghĩ cuộc sống tốt đẹp tiếp theo. Thiến Thiến Lạc Lão Tam cái đầu oan lớn đó, bây giờ em rằng đã ngoan ngoãn trả tiền rồi. Tất nhiên rồi, đối phó với hắn còn không phải là nắm tay. Nếu không phải vì tôi, vì lợi ích của đứa con trai rẻ tiền của mình, anh ta cũng nhất định sẽ gánh hết nợ nần. Tuyệt vời, chỉ là một chút ủy khuất. Trong thời gian ngắn của bạn, không thể xuất hiện trước công chúng nữa. Không sao, miễn là tên khốn đó giúp tôi trả khoản nợ này là được. Ngoài ra, tôi không còn có bạn ở đây sao? Yên tâm đi cưng, tôi sẽ luôn ở bên bạn. Chỉ là thằng ngốc tội nghiệp, đến chết cũng sẽ không biết. Hắn toàn tâm toàn ý nuôi dưỡng không phải là con của hắn, mà là của tôi. Cậu thật tệ. Hai người bạn một câu tôi một câu nói chuyện phiếm. Ngay lúc này, một tiếng chuông vang lên. Lily. Không phải tôi đã nói rồi, đừng gọi cho tôi, mày sẽ giết tao. Thiến Thiến không tốt rồi, có tai nạn. Lạc Lão Tam không biết từ đâu tìm được rất nhiều người. Những kẻ cho vay nặng lãi kia căn bản không dám trêu chọc. Cuối cùng là gì bị làm khó. Đi theo Trương Lệ Lệ, đặt toàn bộ câu chuyện. Nói chi tiết một lần nữa. Lưu Thiến Thiến càng nghe sắc mặt càng đen. Ngươi nói cái gì? Lạc Lão Tam cũng nợ tiền của người khác. Hơn nữa còn nợ hàng trăm triệu. Đúng vậy, còn có một người là Lạc Lão Tam. Tôi không tin là anh đã chết. Cậu phải trốn đi. Một khi bạn bị phát hiện, tôi cũng chết rồi. Và anh sẽ phải gánh hàng trăm triệu khoản nợ. Đây đều là nợ chung của vợ chồng. Nghe đây. Lưu Thiến Thiến cả người đều tê liệt. Hắn vốn muốn lợi dụng quan hệ vợ chồng, thoát khỏi hàng ngàn khoản nợ cờ bạc mà bạn nợ. Nhưng không ngờ nợ cờ bạc vẫn chưa thoát khỏi. Điều này thật khó hiểu. Thêm một khoản nợ chung hàng trăm triệu vợ chồng. Yên tâm, tôi nhất định sẽ trốn thật tốt. Mẹ tôi sao rồi? Dì bị Triệu Hắc Long đập gãy chân. Hiện tại đang ở bệnh viện làm phẫu thuật đây. Cái gì? Cái này đều là do lão già đó làm. Hắn rõ ràng có tiền nhưng không trả. Còn cố ý để Triệu Hắc Long đi hỏi gì. Dì không cho được, cho nên mới bị gãy chân. Thằng khốn này. Tôi chưa xong với anh ta. Thiến Thiến, đừng vội. Bị hỏng vì sự nổi tiếng đó. Tôi không biết, tôi muốn đi thăm mẹ tôi. Anh ấy bị gãy chân rồi. Sau này xin ai đưa nó đi học? Tuyệt đối không. Thiến Thiến, tỉnh lại đi. Một khi bạn được nhìn thấy, vậy thì tất cả công việc trước đây đều bị mất. Vậy thì sao?
Tôi không thể để mẹ tôi bị thương.